Xin chào cả nhà, chào mừng cả nhà đã quay trở lại cùng bếp chay nhà Tít. Sake là một loại quả quá quen thuộc với chúng ta rồi đúng không cả nhà? Có rất nhiều món được chế biến từ sake như nấu canh, xào hoặc là đem chiên giòn. Hôm nay em xin giới thiệu đến cả nhà một cách chế biến món sake, đó là món chả giò sake. Chả giò sake có vỏ ngoài thì giòn rụm, nhân bên trong thì thơm thơm, béo béo, bùi bùi của sake và khoai môn. Phần cà rốt và củ sắn thì ngọt ngọt, có chút thơm thơm của rau mùi. Nấm mèo nhai vào thì sần sật. Món này ăn vào khá là lạ miệng, sẽ thay đổi khẩu vị, có một sự khác lạ so với các loại chả giò truyền thống đó cả nhà. Giờ em xin mời cả nhà cùng vào bếp với em nha. Ở đây em có một quả sake. Do em làm chả giò nên em chọn quả sake già. Cả nhà nhớ là chọn trái già, nhưng khi sờ vào thì trái sake của mình nó vẫn còn cứng nha cả nhà. Nếu cả nhà chọn quả mà sờ vào thấy nó mềm thì có nghĩa là bên trong trái sake nó đã bị nhão đó. Trái sake nhão thì sẽ phù hợp để nấu những món canh. Còn hôm nay em làm món chả giò thì em sẽ chọn những trái già, sờ vào còn cứng. Cách chọn được một trái sake ngon là cả nhà nhìn vào các gai đã nở đều, đưa lên mũi ngửi thì thấy có mùi hăng hăng, giống như mùi của trái mãng cầu gai mà còn xanh đó cả nhà. Bây giờ em đi gọt trái sake, cả nhà dùng dao bào đi lớp vỏ bên ngoài. Em chuẩn bị sẵn một thau nước này em sẽ cho vào một muỗng muối và vắt thêm một quả chanh vào thau nước. Công dụng của muối là làm cho sake ra bớt mủ, còn chanh sẽ làm cho sake của mình được trắng, không bị thâm đen đó cả nhà. Sau khi gọt xong lớp vỏ ngoài, em bổ quả sake ra làm đôi, tiếp đến em loại bỏ đi phần lõi. Em cắt sake ra thành từng đoạn, sau đó em cho sake vào thau nước. Em ngâm trong 15 phút. Sau đó em vớt ra, rửa sạch lại thêm 2-3 lần nước nữa. Nguyên liệu để làm nhân chả giò của em hôm nay gồm có 300g khoai môn, 150g cà rốt, 300g sake, 200g củ sắn, 30g nấm mèo, 200g nấm bào ngư và 50g ngò rí. Tất cả các nguyên liệu này em đã gọt vỏ và đem đi rửa sạch. Bây giờ em sẽ đem sake đi cắt thành sợi. Khoai môn, cà rốt, củ sắn em cũng đem đi bào sợi. Phần khoai môn, cà rốt, củ sắn đã bào sợi, bây giờ em cho thêm 1/4 muỗng cà phê muối vào. Em trộn đều lên, rồi em để cho phần rau củ này nghỉ 20 phút. Nấm mèo em cũng đem đi cắt sợi, sau đó em cắt thành 3 đoạn. Cả nhà đừng băm nhuyễn quá nha. Nhuyễn quá thì khi ăn sẽ không cảm nhận được cái độ giòn sần sật của nấm mèo nữa. Phần rau mùi em cũng đem đi cắt khúc. Nấm bào ngư sau khi rửa sạch, bây giờ em vắt cho thật ráo nước, sau đó em xé sợi. Bây giờ em cho sake vào một góc của trỏ, để một lát nữa em đem đi hấp. Phần khoai môn, củ sắn, cà rốt sau 20 phút, bây giờ em vắt thật khô cho ráo nước. Cả nhà lưu ý là mình vắt càng khô thì món chả giò của mình càng ngon nha. Sau đó em cho phần hỗn hợp này vào trỏ để hấp chung cùng với sake. Phần nấm bào ngư bây giờ em cho lên chảo để chiên cho vàng giòn. Khi nấm của em đã chín, em vớt ra và để ráo. Bây giờ em bắt trỏ lên và hấp. Em sẽ hấp trong vòng 20 đến 25 phút.
Khi phần rau củ này đã được hấp chín, bây giờ em cho tất cả ra thau. Em cho thêm vào đây một muỗng hạt nêm chay, một chút tiêu. Phần nấm bào ngư đã chiên, em cho vào luôn. Tiếp đến là em cho nấm mèo, rau mùi và hành phi vào. Cả nhà trộn thật đều hỗn hợp này lại nha. Cả nhà chuẩn bị cho em một chén bột năng đã được pha với một ít nước. Để khi cuốn bánh xong, em sẽ tra lên cái mép bánh để cho bánh dính lại không bị bung mép khi chiên. Bây giờ em bắt đầu đi cuốn bánh. Bánh em dùng để cuốn là loại bánh bía nha cả nhà. Cả nhà cuốn đến khi hết nhân bánh nha. Em cho chảo lên bếp, em cho dầu vào, em bật lửa vừa. Em cho chả giò vào để chiên, em chiên cho vàng đều các mặt. Do phần nhân lúc nãy đã được làm chín, nên cả nhà chỉ cần chiên cho lớp vỏ ngoài vàng giòn là phần chả giò của mình đã dùng được rồi đó cả nhà. Giờ em chiên thêm một ít đậu hũ và chả chay để ăn kèm với bún. Em làm thêm một ít hành phi và giã thêm một ít đậu phộng rang. Nước mắm này em đã có hướng dẫn ở video trước, cả nhà có thể xem lại giúp em nha. Em băm nhuyễn tỏi và ớt cho vào chén nước mắm để trông thêm phần hấp dẫn hơn. Bây giờ em bày bún chả giò sake ra dĩa. Em cho thêm một ít giá, dưa leo và xà lách. Em rắc lên mặt bún một ít đậu phộng giã nhuyễn lúc nãy. Giờ em xin mời cả nhà cùng thưởng thức với em nha. Chả giò, vỏ ngoài thì giòn rụm, nhân bên trong thì thơm thơm, béo béo, bùi bùi của sake và khoai môn. Phần cà rốt, củ sắn thì ngọt ngọt, có chút thơm thơm của rau mùi. Nấm mèo nhai vào thì sần sật. Em chan vào đây một ít nước mắm. Em xin mời cả nhà cùng thưởng thức với em nha. Giờ thì em xin kết thúc video ở đây. Nếu như có cách nấu nào khác, cả nhà bình luận phía bên dưới cho em biết với nha. Em xin chào, tạm biệt và hẹn gặp lại cả nhà trong những video sau.